Hello and welcome to this edition of Culture Mosaic, a weekly culture express that brings you the latest updates on the Vietnamese cultural and entertainment scenes. September the 2nd is Vietnam's national holiday. The day marks Vietnam's declaration of independence in 1945. So, this week Culture Mosaic will show you the beauty of Vietnamese culture, but in the modern context as an open and dynamic country. From food fusion with a delicate touch of French influence to music as a meeting point of Vietnamese and Japanese cultures, you would see a Vietnam much more fun and unique. So, let's start our journey coming your way right now. France food legacy in Dalat. First Vietnamese rock band in Japan debuts Envy. And Japanese dance connects Vietnamese and Japanese culture. Now, let's begin with some local news. Vietnamese melodies filled the air in the special Army Games 2022 art program entitled Melodies of the Motherland in Moscow, Russia. The prestigious event was co-organized by the Vietnam People's Army's Culture and Art Delegation, the Vietnamese Embassy and the Vietnamese Association specifically for the Army Games 2022. The event coincided with the 77th anniversary of the August Revolution and Vietnam's National Day. There were 15 singing and dancing performances at the concert. Many of them won top prizes at the International Performing Arts Competition within the framework of this year's Army Games. The Melodies of the Motherland concert lasted for nearly an hour and a half, leaving deep impressions in unforgettable memories for the soldiers and Vietnamese people living, working, and studying in Russia. Thousands of people in many districts in Thủ Đức City, Ho Chi Minh City, and foreign tourists gathered at Nguyễn Huệ Walking Street in District 1 to enjoy music trumpet performances and a parade of the People's Public Security Ceremonial Squadron under the Mobile Police Command Ministry of Public Security. The event was organized on the occasion of the 77th anniversary of the establishment of the People's Public Security of Vietnam and the 77th anniversary of the National Day of Vietnam, with the participation of 85 artists, cadres, and soldiers of People's Public Security Ceremonial Squadron. The performance aims to affirm the great historical value of the national construction and protection and build the friendly image for the police officers. 3 Vietnamese signature dishes, bánh mì, phở, and iced coffee, have been mentioned in a CNN list of 50 of the best street foods in Asia. According to CNN, the French may have introduced baguettes to Vietnam, but the country's famed bánh mì is uniquely Vietnamese creation. Iced coffee is a traditional Vietnamese coffee recipe. Served by street vendors and cafes alike, cà phê, as is known in Vietnam, can be enjoyed many ways. Drink it black with condensed milk, a touch of sugar, or mixed with coconut milk, CNN said. The third representative of Vietnamese street food in CNN's list is pho, which few street foods can compete with. Roadside stalls and cafes serve up bowl after bowl of this hearty noodle soup, which is known for its aromatic and nuanced broth, springy rice noodles, and tender protein, usually beef or chicken, the American news channel commented. Vietnam's capital city of Hanoi has been listed among the 12 best places worldwide to travel in this fall by the U.S. CNN Travel. According to an article recommending these destinations, Asia tourism in general has been the slowest to bounce back, but Vietnam is the real bright spot right now. It said autumn in the city is drier and cooler and has plenty to keep foodies satiated. It also highly recommended rambling around the old quarter of historical streets and shops trading in jewelry, fabrics, and flowers. The article encouraged tourists to come to the outskirts of Hanoi to visit Dong Ngoc, a village of scholars that has barely changed in centuries.
Recently, the Vietnam National Administration of Tourism, in collaboration with TikTok and the Vietnam Tourism Association, launched the campaign Ngân nga Việt Nam, or humming a Vietnamese song, to promote tourism with traditional music. Accordingly, TikTok will release a music video for Ngân nga Việt Nam using a mix of 3 melodies of Quan họ, Huế folk singing, and Cải lương singing. After that, a contest will be organized to call for users who love culture and cross-country traveling to participate in creating content to introduce Vietnamese landscapes, culture, cuisine, and lifestyle on the background of Ngân nga Việt Nam music right on the platform. Dalat City is not only impressive with flower gardens, waterfalls, valleys, but the existence of French architectural works in Dalat also turned this place into a miniature Paris, full of ancient and poetic sceneries. What's about local cuisine? Does it have any stories related to the French? Today, we'll learn more about that in this segment of Culture and Lifestyle. When French people arrived in Vietnam, they brought several ingredients that did not yet exist in the East, such as asparagus and potatoes. The words for these ingredients evoke their origins. Asparagus is known as mang tay or western bamboo shoots, and potato as khoai tay or western yam. Other vegetables such as cauliflower, zucchini, carrot, cabbage, and artichoke, among others, were introduced to Vietnam during the colonial years. Khi hình thành Đà Lạt thì người Pháp mang rất là nhiều loại rau củ tới Đà Lạt, và hiện nay thì nó đã phát triển hơn rất là nhiều so với trước kia. Khi chế biến món ăn Pháp thì chúng tôi đã sử dụng hầu như tất cả những cái món rau củ mà Pháp đưa vô trồng trong những thập niên Pháp ở tại Việt Nam. Those ingredients of European origin have been creatively applied and become part of Dalat cuisine. You do not need to go to France to enjoy typical dishes of French cuisine such as mixed vegetable salad, grilled duck breast with foie gras, or caramelized banana toast. Tôi đã tiếp cận được nhiều tài liệu và sách vở nói về món ăn Pháp. Chính vì vậy tôi cũng có những cái nghiên cứu đào sâu về món ăn Pháp rất là nhiều. Bên Pháp người ta cũng có những cái đặc trưng của cái khẩu vị Pháp, Nam rồi Bắc Trung, mà mang một cái tính chất cái gu từng địa phương một. Người làm ra những cái món ăn đó mong muốn được đưa tới những cái phong phú hơn và nó pha trộn fusion như hiện nay. The French brought many ingredients and flavors to Vietnam, the most popular and obvious of which is probably the coffee. Since the French brought it with them to Vietnam, it was quickly adopted into the local cuisine and culture. As opposed to French coffee, which is usually served hot and black as espresso or with steamed milk, Vietnamese coffee is usually drunk cold and sweetened with condensed milk. Cái cà phê này đó, vị nó phù hợp với người Âu Châu hơn vì nó nhẹ và thơm. Chứ đại đa số người Việt thì uống cà phê đậm hơn. Ngày xưa do cái cà phê mà uống nhẹ, thật ra người ta có thể uống cà phê cả ngày mà cũng không sợ mất ngủ. Nhưng ngày nay vì uống cà phê đậm quá, thật ra một ngày người ta không có uống nhiều như xưa. Chủ yếu uống vào buổi sáng. Cái đầu tiên phải nói về cà phê Đà Lạt đấy, là phải nói đến cái dòng cà phê này. Cái cà phê đây là cà phê đầu tiên mà người Pháp trồng ở Việt Nam. Nói đúng ra là người ta không phải trồng ở Đà Lạt mà ở Phú Lý, Hà Nam 1858. Thế chính vì trồng ở Hà Nam, trồng ở Nghệ An và trồng ở một số nơi miền Bắc ấy, thì hiệu quả không cao. Thế thì người ta mới di rời vào phía Nam và người ta tìm được cái vùng cầu đất cách đây 20 cây số để người ta trồng cái cà phê này. Delightfully crispy outside, perfectly glutinous inside, and each bite packed with buttery goodness, nothing tastes like France quite like the croissant. With its trademark golden sheen and omnipresence on nearly every street, it's fair to say that it rivals the cake as one of France's favorite treats. Croissant là một cái bánh mà gọi là cái bánh ăn sáng phổ biến tại Pháp. Thì thật sự là tôi chưa bao giờ tới Pháp, tôi đam mê nó tại vì nó rất là khó.
croissant nhìn thật sự là nhìn nó đơn giản nhưng mà thật sự nó rất là khó. Phải đợi đầy đủ gọi là tính kiên nhẫn mới làm ra được một croissant ngon. Cái nguyên liệu làm croissant đó đối với tôi là quan trọng nhất vẫn là bơ. Croissant thơm hay là không thơm cũng là do bơ. Bơ tốt và bơ không tốt nó cũng ảnh hưởng tới croissant của bạn. Today, there are French-style bakeries throughout Vietnam, especially in Dalat. It's part of a resurgence of international culture that's making its way back into the country as it modernizes. Bên tôi làm rất là nhiều loại bánh Âu. Ngoài croissant là best seller ra thì có những cái loại giống như là cinnamon roll là cũng dạng giống như bánh mì mềm cuộn quế. Trên mặt nó phủ là cream cheese, donut. Còn ngoài ra có mấy cái bánh ngọt như là bánh nướng, như là carrot cake, apple pie hay là chocolate muffin. Đó là cũng là dạng cũng bánh ăn sáng nhưng mà là loại nhỏ. Much of the Vietnamese food we enjoy today has been influenced by French colonialism in Indochina, with many of the food habits of this gastronomically renowned nation having remained within Vietnamese culinary culture. These influences, from flavors to ingredients, have given the local food scene here in Dalat City an entirely new look. People can be picky when listening to rock music, and it's difficult for a rock band to be successful. While singing rock songs in a foreign language is already difficult, being known as a rock band in a foreign country, it's even harder. But Kuroc, a Vietnamese rock band in Tokyo, Japan, has shown it can be done. Their singles have been well received by Japanese listeners, and the band has recently released the first MV for one of them, Vượt or Overcome. They are going to share more about the MV's journey in this week's On the Mic. This is Kuroc, a Tokyo-based Vietnamese rock band comprising of 5 Vietnamese and a Japanese drummer. Vượt, their debut single, has recently been made into a music video that depicts the difficulties facing young people at work and in life, especially Vietnamese in Japan. Produced in 2 countries by a team from different cultures, the MV was well received by both Japanese and Vietnamese audiences. With this MV, the band is officially considered the first Vietnamese rock group to operate professionally in Japan, from releasing music in this market to performing alongside Japanese bands at Tokyo live houses. Đầu tiên xin cảm ơn Kuroc đã nhận lời trò chuyện với Culture Mosaic từ Tokyo, cũng như là ở đây thì có sự có mặt của anh Nguyễn Hữu Mạnh Khôi là trưởng nhóm đã đến với chương trình trong thời gian mà về Hà Nội. Đầu tiên là chúc mừng cả nhóm về thành công của Vượt, và câu hỏi đầu tiên dành cho anh Khôi đó là vì sao bài hát Vượt lại được chọn làm MV đầu tiên của Kuroc ạ? Bài Vượt được chọn thì nó có một vài lý do sau. Thứ nhất, đây là bài đầu tiên mà nhóm tự sáng tác. Mà cái gì đầu tiên thì thường là thể hiện rõ nhất cái cá tính cũng như là cái câu chuyện của mình. Thứ hai, đây là bài hát khá là đặc biệt khi mà tất cả thành viên đều tham gia vào quá trình sáng tác, mô tả những cái đặc trưng của người Việt Nam đang sinh sống tại Nhật. Và sau cùng thì là phần hình ảnh của MV Vượt, nó mô phỏng lại cái trung tâm Shinjuku. Đây là cái nơi mà đại diện tiêu biểu cho cái đời sống của đất nước Nhật Bản hiện đại. Vượt là một tác phẩm của một ban nhạc Việt-Nhật này, có ekip sản xuất là người Nhật này, có anh quay phim là người Hồng Kông, Trung Quốc. Hậu kỳ thì lại ở thành phố Hồ Chí Minh. Trong một cái đội ngũ đa văn hóa như vậy thì làm thế nào để mọi người giao tiếp với nhau để có thể ra một cái sản phẩm âm nhạc thể hiện được đúng tinh thần của ca khúc nhất? Thực ra đây là lần đầu tiên mà có một cái team làm việc nó mang tính chất đa quốc gia như này. Thì có một số cái khó khăn, đó là ekip làm việc phải làm cả bằng tiếng Nhật và tiếng Việt. Do đó thì cả hai bên đều phải bàn bạc rất là kỹ, cũng như là lên sẵn những cái chương trình, những cái chi tiết để mà cả hai bên sẽ không bị sai sót. Tại vì nếu mà chỉ một bên sai thôi thì công việc nó sẽ bị dồn ứ, thì rất là mất thời gian. Tiếp theo đấy là buộc phải làm một cái bản demo hoàn toàn bằng mô phỏng 3D, để mà dựa vào cái demo đấy người ta sẽ biết là chúng ta sẽ cần phải làm những công việc cụ thể nào. Vào cái ngày quay thì ekip bên Nhật vẫn phải trực tiếp gọi điện
với ekip ở Việt Nam để mà xác nhận được với nhau là những cái setup đấy là nó hoàn toàn giống với cái kế hoạch. Vậy thì Croc có thể kể một vài kỷ niệm đáng nhớ của nhóm trong quá trình làm MV không? Lần này mình xuất hiện trong MV với vai trò là một rapper, mà mình thì không phải là rapper, cho nên là mình đã phải suy nghĩ rất là nhiều là không biết là mình nên diễn như thế nào để cho nhìn nó không đỡ bị củ chuối ấy. Hôm đấy mọi người quay xong rồi gặp nhiều một số cái trục trặc, hay là mọi người còn phải gọi là giới hạn thêm thời gian quay cho buổi đấy nữa. Phải từ sáng đến là ra là trời đã tối luôn rồi. Do bạn đạo diễn có những cái rất là kỹ tính. Đấy, có những cái cảnh quay phải quay đi quay lại, cho nên là cuối cùng thành ra 10 giờ hay là 11 giờ gì đấy mình mới có thể hoàn thành. Thực tế thì thế này, tính từ cái khâu mà lên ý tưởng cho đến release được MV thì kéo dài phải hơn 1 năm. Và đặc biệt là khâu hậu kỳ thì tại Việt Nam thì đại dịch Covid lại bùng lên, và đã trong cái hoàn cảnh là cách xa nhau thì là ekip hậu kỳ lại còn không làm việc trực tiếp được với nhau. Tất cả các dữ liệu data ở trong trụ sở của ekip hậu kỳ Việt Nam, khi mà trong cái tòa nhà đấy có một nhân viên của một công ty khác họ bị dương tính. Thế là đột ngột cái ekip ngày hôm sau là không thể nào vào được tòa nhà. Mọi người đều phải làm việc từ xa, và nó cũng phải tốn hơn 2 tháng không thể nào làm gì được. Having overcome all difficulties, the final product of this cross-border collaboration has amassed thousands of views and streams. It has proven the ability of overseas Vietnamese artists to produce high-quality music products. 単なるミュージックビデオというよりは、やっぱりその日本とベトナムのコラボレーションで作っているっていうところがあるので、ベトナムもそういうテクニックをたくさん持っているプロダクションが多いので、一緒にやっていってみんながっていうふうに驚いてくれたり喜んでくれたりしたらいいなと思いますね。 Ca khúc Vượt là một ca khúc theo tôi nghĩ rất là gai góc, cũng là một sự đầu tư chất xám khá chỉnh chu. Tôi đã cung cấp cho nhóm hơn 30 bản master cho ca khúc này. Các bạn tuy trẻ, nhưng cách nghĩ và làm của các bạn rất là chín chắn và trưởng thành. Though the band was formed and many of their activities took place when musical exchanges between Vietnam and Japan were disrupted by COVID-19, Croc is determined to continue using their music to connect the two peoples. They've spread the positive message of hope and perseverance in the face of challenges using multilingual lyrics and live performances. 初めてバンドで彼が演奏してるのを聞いたんですけど、とっても上手で、皆さん歌も上手ですごく感動しました。同じ曲の中でその日本語だったり英語だったりとかそういうところがあったので、すごくいろんな国の文化をつなぐというか、そういう架け橋になっている感じがしていいなというふうに思いました。曲調もいろいろだったので、すごく最初から最後まで飽きなかったです。聴いていて楽しかったです。バンドってボーカルがだいたい1人っていうことが多いかなって印象だったんですけど、2人でハモリ、主旋律とハモリっていうのができてたので、さらに深みが増すというか、でそのなんかチェンジもあったりして、それもなんだか可愛らしくて楽しかったです。 Sau một thời gian mà Croc hoạt động tại Nhật trong vai trò là một nhóm nhạc rock Việt có thành viên người Nhật và sản xuất ra những sản phẩm âm nhạc song ngữ Việt Nhật, thì Croc định nghĩa chất nhạc của mình như thế nào và điều gì khiến cho nhóm trở nên đặc biệt hơn so với những nhóm nhạc khác? Theo như mình thấy thì nhạc của Croc đặc biệt ngay từ chính cái đặc thù của ban nhạc, đó là Việt Nhật. Tiếp theo là về cái nhạc tính, đó là mọi người sử dụng những cái hòa thanh truyền thống hoặc là những cái hòa thanh hiện đại của Nhật mà rất là rõ nét. Thậm chí là còn sử dụng những âm sắc của nhạc cụ truyền thống Nhật Bản, ví dụ như là đàn koto hoặc là sáo shakuhachi. Khi mà ban nhạc là toàn là người Việt, chỉ có một người Nhật ở trong mà lại hoạt động ở bên nước ngoài nữa, thì thực sự là những cái điều kiện như vậy nó cũng ảnh hưởng rất nhiều đến con người. Khi mà mình tạo ra một cái âm nhạc này cho cả người Nhật lẫn người Việt nghe, nó cũng góp phần tạo nên cái sự đặc biệt của Croc. Thì điều thứ hai đó là khi sáng tạo âm nhạc thì mình luôn đặt là cả người Nhật lẫn người Việt là những người nghe đầu tiên. Nhưng mà cái âm nhạc của hai đất nước này có nhiều điểm khác biệt. Nó cũng vừa là kiểu một sự may mắn, nhưng mà cũng rất là nhiều gọi là khó khăn trong việc này, khi mình phải đi tìm những điểm giao thoa mà hai nền văn hóa
có thể hiểu được. Một câu hỏi dành riêng cho tay trống Daisuke, bạn hãy chia sẻ cái trải nghiệm sản xuất âm nhạc cùng với các thành viên người Việt và xin hỏi là sự giao lưu văn hóa giữa các thành viên đã mang lại cảm hứng âm nhạc như thế nào? 育ってきた環境やそのものに対してのインスピレーション感じ方っていうのは違う部分があるんだなっていうのは感じます。ですけども、彼たちといろいろ交流していったりとか、そうですね、ベトナムの食事、ベトナムの文化、日本とどういうふうに違うんだよっていうのを聞いて、音楽曲を作りながらそういったとこもなんかうまいこと補正されて、でその中でまた自分自身の中に新しい感覚っていうのかな、インスピレーションがどんどん湧いてきて、刺激的ですね、毎日が。Kuroc sắp tới thì sẽ lần đầu tiên trình diễn trực tiếp tại Shibuya. Vậy thì các bạn có thể chia sẻ một chút về cảm xúc trước thềm sự kiện rất là quan trọng này đối với nhóm không ạ? Mình nghĩ là mọi người sẽ rất là hồi hộp nhưng mà cũng sẽ rất là vui. Tại vì đây cũng là một cái cột mốc khá là lớn đối với Kuroc. Trước kia bọn mình cũng có diễn một vài sự kiện và một vài live house nhỏ. Tuy nhiên thì live house mà ở một khu trung tâm như Shibuya thì là lần đầu tiên. Và bọn mình cũng rất may mắn là được chọn để diễn tại đây cùng với các ban nhạc Nhật khác. Tại vì như vậy có nghĩa là bọn mình cũng được xem là bọn mình hoạt động chuyên nghiệp như một ban nhạc ở Nhật. Vậy thì khi nào thì cả nhóm sẽ trở về Việt Nam để trình diễn cho khán giả trong nước? Thực sự thì cái mong muốn này nó le lói, nó cũng đâu đó xuất hiện những câu chuyện của thành viên ban khi mà Khang đang jam hay là ngồi cùng xem những cái chương trình âm nhạc với nhau như cuộc thi Rock Việt gần đây chẳng hạn. Kuroc đang lên kế hoạch để cuối năm 2022 đầu 2023 sẽ biểu diễn tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Thì rất là mong sẽ được quý vị khán giả ở Việt Nam đón nhận. Một lần nữa xin cảm ơn Kuroc đã dành thời gian trò chuyện với Culture Mosaic. Xin chúc tất cả những kế hoạch tiếp theo của nhóm sẽ diễn ra thuận lợi và rất mong ngóng được đón nhận những sản phẩm âm nhạc mới của nhóm. Thay mặt ban nhạc thì rất là cảm ơn chương trình. If you are interested in Japanese culture, you would certainly be familiar with Yosakoi dance, a traditional dance in many Japanese festivals. With a love for Yosakoi, a group of young Hanoians from the Hanyo Osakoi team decided not only to introduce the unique and vibrant Japanese dance, but also to promote the cultural specificity of Vietnam to lots of art lovers. And in the Connecting Culture section, let's see how this group of young people can combine the traditional values of Japan and Vietnam. A very familiar dance with lots of performers, lively music, a positive vibe and freedom. Can you guess what this is? That is the Japanese Yosakoi dance. But wait, why do we have lion dance from Vietnam here? It seems this dance is being performed to a traditional Vietnamese song. You're not wrong. That is Hanuyo Yosakoi's idea, using the Yosakoi dance from Japan to tell a signature cultural story of Vietnam. Yosakoi được ra đời với cái ý nghĩa cổ vũ tinh thần của người dân Nhật Bản sau Thế chiến thứ hai. Về động tác của Yosakoi được lệch từ những cái sinh hoạt hàng ngày, ví dụ như là sản xuất, làm đồng hay là đánh bắt cá. Tuy nhiên thì Yosakoi hiện đại, các đội cũng lấy những cái chủ đề đa dạng, sử dụng những cái phong cách nhạc đa dạng khác nhau, từ những cái loại hình múa, ví dụ như là múa đương đại hoặc là thậm chí là hip hop. Perhaps it is because of the high energy and easy to practice choreography that Yosakoi encourages more and more people to take part. Plus, it is also called the Dance of Smiles. Not only that, the synchronized dance and the energetic spirit when chanting in unison are a big attraction. The lively energy connects to the audience.
Lý do mà Yosakoi có thể thu hút được các bạn trẻ đến vậy bởi vì một là Yosakoi là điệu nhảy tập thể, tinh thần hội nhóm nó rất là cao. Mình thấy là cái việc mà bạn chưa từng biết một cái gì về nhảy nhót là bạn cũng có thể tham gia. Yosakoi là dành cho tất cả mọi người, tất cả lứa tuổi, tất cả giới tính. Mọi người đều có thể hướng dẫn cho bạn từ những cái bước cơ bản nhất. Những năm gần đây, Yosakoi cũng được biết đến ở nhiều các nước khác và mình nghĩ là thông qua Yosakoi mình có thể truyền tải được những cái nội dung văn hóa Việt Nam thì sẽ khiến người xem có thể có tò mò và có hứng thú để tìm hiểu kỹ hơn về văn hóa Việt Nam mà mình đưa vào trong bài. Bài gần đây nhất chính là năm 2022 là Hóa Trẻ Trông Trăng, tái hiện một cái đoàn rước Trung thu của miền Bắc Bắc Bộ. Bọn mình đang lấy 4 hình ảnh rất là đặc trưng, một là chị Hằng, chú Cuội, có đoàn rước lân và trống ếch. Để khai thác cái này thì về âm nhạc, bên mình cũng phải nghiên cứu là trong Trung thu thì sử dụng những chất liệu nhạc gì. Đặc biệt ở hồi cuối, chúng mình đã được nhạc sĩ Phạm Tuyên và gia đình cho phép sử dụng đoạn điệp khúc của bài hát Chiếc đèn ông sao. Đây là một bài hát huyền thoại đã đi cùng với tuổi thơ của nhiều thế hệ. Most of the members of Hanuyo Yosakoi are youngsters, perhaps because Yosakoi is not only about performing at festivals, but more importantly, a means to de-stress and make new friends that share the same hobby. So, just like that, Yosakoi has become a part of many young people's lives. Hanuyo đã cho em một cơ hội rất là tốt để tìm hiểu rất sâu về những cái chất liệu trang phục truyền thống của Việt Nam. Khi tham gia vào nhóm ấy, thì mình cảm thấy là mình có thêm nhiều bạn bè. Thứ nhất là nhiều bạn bè cùng trường này, cùng trang lứa này. Thứ hai là mình cũng biết thêm cái văn hóa của Nhật Bản này. Thứ hai là mình cũng rèn được có rất là nhiều cái kỹ năng mềm khác. Đối với Hanuyo thì mình cũng đã ở đây được 7 năm rồi. Thì chắc là nó cũng giống như kiểu một ngôi nhà thứ hai vậy. Thế cho nên là cũng mong muốn là sẽ được gắn bó với mọi người lâu hơn. Nếu mà có dịp có thể đi diễn nhiều nơi hơn thì cũng là một trải nghiệm rất thú vị. In conclusion, Yosakoi is open to everyone, no matter who you are, how old you are, or whether you are a professional or not. You'll experience this amazing dance color, excitement and spectacle and learn more about Japan. That's sure to have you up shouting and dancing along. And that is the end of our program. If you'd like to catch us online, download the VTV Go app from your Google Play or App Store, or tune in our YouTube channel at youtube.com/VTV4Go for more of our programs. And don't forget to join us next week for another episode of Culture Mosaic. Goodbye for now.